Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của Ba Bình Dương. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn tự làm món bánh mì chả cá ngay tại nhà với cách làm cực kỳ đơn giản và công thức nước sốt tiêu hấp dẫn. Chả cá làm ra giữ được độ giòn dai, không thua kém gì ngoài tiệm. Lại có thể làm sẵn, trữ đông ăn dần, buổi sáng thức dậy có ngay một ổ bánh mì nóng hổi. Vỏ ngoài giòn rụm, bên trong là chả cá dai thơm, cung cấp đủ năng lượng cho cả một ngày rồi. Mời các bạn cùng vào bếp thực hiện ngay với mình nha. Ở đây mình có 1 kg phi lê cá tilapia. Cá này còn gọi là cá rô phi đó các bạn. Loại này người ta có bán từng vỉ lớn ở Costco, rất dễ mua. Và mình làm được nhiều món khác nhau nữa. Mình hay dùng cá này để làm chả rất là ngon và tiện đó các bạn. Bạn nào ở Việt Nam thì mình có thể dùng cá rô phi, lóc lấy phi lê hoặc là cá thác lác, cá thu cũng rất là ngon nha. Cá mới mua về thì các bạn đem cắt nhỏ thành từng miếng như thế này. Và mình cho vào túi ziplock, bỏ vào tủ đông từ 2 đến 3 tiếng cho cá nó đông sơ lại ha. Chuẩn bị thêm 300 đến 400 gram tôm nha. Nếu tôm chưa đông lạnh thì các bạn cũng cho vào tủ đông từ 2 đến 3 tiếng luôn nha. Còn nếu tôm đã đông cứng thì mình cho ra ngoài ngăn mát để tôm rã đông bớt. Sao cho phần cá và tôm còn dăm đá là được nha các bạn. Bây giờ cá đã đông lại và có dăm đá như thế này là được nè. Đừng để đông cứng hoàn toàn thì mình không xay được đâu nha các bạn. Cho cá và tôm vào máy để xay nhuyễn ha. Lưu ý, nếu quá nhiều cá thì mình chia làm 2 đợt xay nha. Đừng cố xay một lần không đủ nhuyễn mà còn làm máy bị nóng. Chả cá sẽ không được dai đó các bạn. Bây giờ mình nêm gia vị vào đây luôn. Như vậy gia vị được trộn đều hơn ha. Tuy nhiên các bạn có thể cho gia vị vào sau khi đã xay cá xong cũng được. Với 1 kg cá mình cho 400 gram thịt tôm nha. Cho vào đây 2 muỗng canh nước mắm, 1 muỗng canh đường, 1 muỗng canh bột tỏi, 2 muỗng cà phê bột nêm, 2 muỗng cà phê tiêu xay, 1 muỗng canh tương ớt. Đậy nắp và xay nhuyễn trong vòng 60 giây. Mình chia làm 2 lần bấm nha, mỗi lần mình bấm 30 giây thôi nha các bạn. Lưu ý là không nên xay quá lâu, thịt cá sẽ bị nóng, làm chả cá bị bở không ngon nha. Đây là cá mình đã xay xong nhuyễn mịn như vậy là được rồi nè. Sau khi xay cá xong thì mình cho ra một cái tô lớn hoặc một cái thau đủ rộng để mình dễ thao tác nha. Cho vào đây 4 muỗng canh nước lạnh để chả cá mềm dai không bị khô nha các bạn. Thêm 1 lồng trắng trứng để chả cá có độ xốp. Bây giờ mình sẽ đao bao tay vào và nhồi chả cá. Mình sẽ nhồi mạnh giống như nhồi bột đó các bạn. Nhồi khoảng 1 phút cho nước lạnh và lòng trắng trứng nó hòa quyện với cá ha. Sau đó thì mình sẽ cầm cả khối cá quết lên, đập mạnh xuống. Dùng tay quết gom chả cá lại và đập thật mạnh xuống. Cứ như vậy mình làm liên tục khoảng từ 50 đến 60 cái. Mình đập khối chả cá xuống. Thao tác này sẽ nhào trộn giúp chả cá được dai. Rất là quan trọng đó các bạn, đừng có bỏ qua nha. Nếu tay các bạn nữ yếu thì mình có thể nhờ ông xã làm giúp nha. Giống hệt như mình nhào bột làm bánh mì đó các bạn. Nhà bạn nào có máy quết, máy trộn bột thì mình bỏ vào quết sẽ nhanh hơn nha. Lưu ý là các bạn cũng đừng có làm quá lâu, khối thịt cá bị nóng, làm chả kém dai nha các bạn. Bây giờ mình đi chiên chả cá trước nha các bạn. Cho dầu vào chảo, mình cho nhiều dầu một chút ha. Sau đó mình cho hành tím và tỏi cắt lát vào phi thơm để chả cá khi chiên lên dậy mùi thơm. Tiếp theo mình cho chả cá vào dụng cụ ép này. Ở đây mình dùng đồ ép bánh canh đó, loại có lỗ nó hơi lớn một chút nha. Trước khi cho chả vào mình nhúng khuôn ép qua dầu để đổ dính hơn nha. Hành này vàng rồi mình lấy ra luôn ha. Khi dầu đã nóng, mình ép chả cá trực tiếp vào trong chảo dầu luôn. Cắt độ dài vừa phải để vừa ổ bánh mì rồi mình đem đi chiên ha các bạn. Mình chiên trên lửa vừa cho đến khi chả cá vàng giòn, như vậy là vớt ra được rồi đó. Chả cá thơm lắm các bạn, mùi chả cá rất đặc trưng. Nếu thích các bạn có thể trộn thêm lá thì là vào chả nữa, ăn cũng rất hợp.
Ép bằng khuôn như vậy tạo sợi làm rất là nhanh đó. Khi chiên kiểu này, lớp ngoài của chả cá vừa dai vừa thơm. Chả cá vàng giòn là mình vớt ra liền luôn ha. Bây giờ mình chuẩn bị phần nước sốt để ăn với bánh mì nè. Mình dùng 3 đến 4 tép tỏi và 2 nhánh sả, cắt nhỏ rồi cho vào cối xay nhuyễn. Cho dầu vào chảo. Dầu nóng thì mình cho tỏi vào phi thơm, sau đó thì mình cho sả vào, phi chung luôn. Khi tỏi và sả đã dậy mùi thơm rồi thì mình tạm thời tắt bếp và nêm vào đây 1 muỗng canh đường, 1 muỗng canh nước mắm, 4 muỗng canh nước, nửa muỗng canh dầu hào, 1 muỗng canh tương ớt. Khuấy đều cho tan rồi nấu cho đến khi nước sốt sôi lên. Và mình nấu cho phần sốt này hơi sánh lại là được ha. Sau đó múc ra chén và để nguội. Tùy theo số lượng ăn nhiều hay ít mà các bạn tăng lên cho phù hợp ha. Nước sốt này mình có thể nấu sẵn để trong ngăn mát tủ lạnh, dùng được 1 tuần đó các bạn. Phần ăn kèm của bánh mì chả cá rất đơn giản. Mình có đây là dưa leo và rau răm, đem rửa sạch. Dưa leo thì cắt sợi dài, mình chuẩn bị thêm ớt sừng cắt lát. Vậy là các nguyên liệu đã sẵn sàng rồi. Bây giờ mình bắt đầu nhận bánh mì nha các bạn. Bánh mì Việt Nam đặc trưng với lớp vỏ ngoài giòn, ruột bên trong mềm xốp. Trước khi làm các bạn nhớ nướng lại cho thật là nóng ha. Các bạn lưu ý là phần chả cá phải luôn nóng thì bánh mì mới thơm ngon nha. Chả cá chiên trước rồi mình có thể giữ nóng trong nồi giữ nhiệt nè, nồi cơm điện hoặc là quay lại bằng lò vi sóng cho nóng lên rồi mới cho vào bánh mì nhận ha. Đầu tiên mình xẻ bánh mì ra, cho rau răm với dưa leo vào trước, sau đó mình cho chả cá vào. Bánh mì nhận ở nhà nên mình nhồi thật là đầy chả cá ăn cho đã nha các bạn. Tiếp đến rưới đều nước sốt vừa nấu lên trên nè. Mỗi ổ chỉ cần chan khoảng từ 2 đến 3 muỗng cà phê nước sốt là vừa ha. Ở đây mình còn có chả cá miếng nữa. Mình xắt ra thành miếng rồi nhận vào ổ bánh mì giống như chả lụa vậy đó. Sau cùng xịt thêm một ít tương ớt nữa, rắc thêm chút tiêu nữa là xong. Vậy là đã có một ổ bánh mì chả cá nóng hổi, thơm ngon rồi. Mời các bạn thưởng thức qua màn ảnh nhỏ với mình nha. Mùi chả cá thơm rất đặc trưng, chỉ nghe mùi thôi là thấy thèm rồi đó. Cầm ổ bánh mì nóng giòn trên tay, cắn một miếng là nghe vỏ bánh mì vỡ tan giòn rụm. Bên trong là phần chả cá dai giòn, ngọt vị cá tươi nè, quyện cùng mùi thơm nồng rất đặc trưng của rau răm. Dưa leo thì giòn và thanh mát, nước sốt đậm đà, chua ngọt vừa phải. Tất cả kết hợp lại tạo nên một hương vị thơm ngon, ăn một miếng là muốn ăn hoài luôn đó các bạn. Chả cá mình tự làm từ những nguyên liệu tươi ngon, an toàn, rất phù hợp để làm cho gia đình. Các bạn chỉ cần dành một chút thời gian làm một lần, chia phần trữ trong tủ đông, buổi sáng sẽ chuẩn bị được bữa ăn cực kỳ nhanh gọn, không hề cầu kỳ hay mất thời gian nhiều. Chúc các bạn thành công với món bánh mì chả cá. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thấy video hữu ích thì hãy cho mình một like và chia sẻ cho bạn bè cùng xem. Đừng quên đăng ký kênh để nhận những video mới nhất. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những video kỳ tới. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Mình xin chia sẻ với các bạn một công thức làm bánh mì với nhiều ưu điểm mà mình rất ưng ý. Đặc biệt nhất là bạn sẽ không cần dùng lò nướng, không cần tốn thời gian ủ bột mà thành phẩm vẫn bảo đảm. Ruột bánh mì nở xốp, thơm ngon, vàng giòn ngoài vỏ, không khác gì bánh mua ở ngoài hàng. Công thức đơn giản, chính xác và hiệu quả này sẽ giúp bạn thực hiện thành công ngay từ lần đầu. Nào chúng ta cùng vào bếp thực hiện ngay nha. Nếu thích video nhớ bấm nút đăng ký để đón xem những món ăn tiếp theo của mình nha. Mời các bạn xem thành phần nguyên liệu trước khi thực hiện. Bạn cũng có thể tham khảo những dụng cụ nấu ăn mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video nha. Đầu tiên mình sẽ nhồi bột nha các bạn. Mình dùng ở đây là 400g bột mì số 13, bột làm bánh mì đó các bạn. Cho vào bột 4g muối, 12g đường, 5g men nở. Các bạn cho men vào bên này nha, đừng cho lên muối sẽ làm chết men đó. Cho vào đây một cái trứng gà, 30g dầu ăn, 6g nước cốt chanh,
200g nước lạnh và mình trộn đều lên. Sau đó cho vào âu để trộn nè. Hôm nay mình sẽ dùng máy để nhồi bột nha các bạn. Nếu không có máy thì các bạn chịu khó nhồi bột bằng tay ha. Đầu tiên thì các bạn mở số nhỏ, mình nhồi trong khoảng 1 phút. Sau đó từ từ tăng tốc độ nhồi lên trung bình. Máy của mình có 10 số thì mình để số 5 nè. Các bạn nhồi trong 5 phút rồi mình tắt máy, cho bột nghỉ 1 phút để làm mát bột đó. Tiếp theo thì mình mở máy trở lại số 5 và mình nhồi thêm 5 phút nữa. Sau 5 phút lại tiếp tục tắt máy và cho bột nghỉ 1 phút. Mình mở máy trở lại và mình nhồi thêm 5 phút cuối cùng nữa ha. Vậy là tổng thời gian máy chạy là 15 phút đó các bạn. Mình dùng tay bắt bột. Lúc này bột thì nó hơi dính tay một chút nha. Thấy bột kéo được màng mỏng và không bị rách như thế này là bột đã đạt rồi đó. Mình lấy bột ra, nhồi cuộn bột vài lần như thế này. Lưu ý là cũng tùy theo tốc độ nhồi của máy có khác nhau, nên nếu mà bột chưa đạt thì các bạn có thể nhồi thêm 3 phút nữa nha. Rồi để bột nghỉ 10 phút. Không cần ủ bột nha các bạn. Chỉ cần dùng khăn đậy lại để bột không bị khô trong lúc tạo hình đó. Bây giờ mình lấy bột ra và chia bột để tạo hình bánh. Mình cắt đôi bột ra. Bên này mình chia thành 4 phần. Bên này nhiều hơn một chút thì mình sẽ chia làm 5 phần nha. Tất cả tổng cộng là 9 phần đó các bạn. Tiếp tục mình lấy từng khối bột ra và túm lại. Và mình túm bột vài lần cho bột tròn lại như vậy. Và mình làm cho đến hết luôn ha các bạn. Xong rồi nhớ dùng khăn đậy lại cho bột không bị khô nha. Mình bắt đầu tạo hình bánh nè. Dùng cây cán bột để cán bột dọc ra như thế này. Xong rồi dùng tay cuộn lại, díp mí cho dính lại như vậy. Ve tròn vài lần, ở giữa to hay đầu nhỏ hơn một chút. Độ dài thì khoảng 18 đến 20 cm. Lót giấy nến trên khay nướng. Đặt bánh vào khay luôn hết các bạn. Mỗi khay thì mình chỉ xếp được 3 cái bánh. Đừng xếp nhặt quá, khi bánh nở sẽ bị dính với nhau đó các bạn. Cứ làm tương tự như vậy cho đến hết nha. Xong rồi mình sẽ tiến hành nướng bánh luôn. Hôm nay chúng ta không dùng lò nướng mà tận dụng nồi chiên không dầu để nướng bánh, rất là tiện mà chất lượng vẫn bảo đảm đó các bạn. Cho bánh nghỉ 5 phút rồi mở lò nè. Chọn chế độ Air Fry với nhiệt độ 340 độ F, tương đương 170 độ C. Trong khi chờ lò đủ nhiệt thì mình dùng lưỡi lam nhúng qua nước để chống dính. Rồi mình rạch những đường xéo song song bề mặt bánh. Độ sâu thì khoảng 5 đến 6 mm nha. Đừng sâu quá vì bánh còn nở nữa đó các bạn. Khi nồi chiên đã đủ nhiệt, mình nhanh tay xịt nước đều lên bánh. Sau đó cho vào lò nướng trong 4 phút. Giờ thì bạn nào mà không có lò nướng vẫn làm được bánh mì nha. Sau 4 phút thì mình mở lò. Nhanh tay xịt nước lần 2 lên mặt bánh. Lưu ý là mình cứ để bánh yên trong lò để xịt nước chứ không cần lấy ra nha. Nhớ thao tác nhanh để lò không bị mất nhiệt. Sau 4 phút thì mình sẽ lật bánh qua mặt còn lại và nướng cho đến khi vàng mặt dưới. Sau khi cho bánh trở lại vào lò thì mình cũng xịt nước lên bánh. Và nướng thêm 3 phút nữa là được nha các bạn.
Vậy là tổng thời gian nướng trong nồi chiên không dầu khoảng từ 10 đến 12 phút tùy theo nồi chiên ha các bạn. Mình tiếp tục nướng những mẻ còn lại cho đến hết nha. Phần này thì mình nói thêm cho bạn nào có lò nướng nè. Các bạn có thể nướng bánh với lò nướng ở nhiệt độ 190 độ C là 374 độ F đó các bạn. Rạch bánh và xịt nước trước khi nướng. Sau 8 phút hé cửa lò và xịt nước lần 2, nướng thêm 8 phút nữa, xịt nước lần 3 và tiếp tục nướng cho đến khi bánh vàng như ý. Thời gian nướng từ 22 đến 24 phút tùy theo lò nướng ha các bạn. Bánh đã nướng xong rồi đó các bạn. Bánh mì que nhỏ nhỏ xinh xinh, nở đều, màu vàng đẹp, nhìn dễ thương chi nè. Bánh nóng giòn thơm quá các bạn ơi. Như vậy mình đã hoàn thành xong công thức nướng bánh mì que bằng nồi chiên không dầu rồi đó các bạn. Nhìn hấp dẫn chứ nè. Bên ngoài vàng, rất đều và đẹp, mặc dù chỉ dùng nồi chiên không dầu. Lớp vỏ giòn nhẹ, bẻ ra cho các bạn xem bên trong nè. Bánh rất mềm xốp, không thua gì bánh mì ủ men nha. Nhìn ngon chưa nè, nóng hổi vừa thổi vừa ăn. Mình chấm sữa ăn liền cho ngon nha. Thơm lắm luôn các bạn ơi. Có thể ăn với patê gan, bơ và thịt nguội, rất tiện cho bữa sáng gấp gáp phải không nè? Khi bảo quản bánh thì các bạn chờ bánh nguội hẳn rồi mình cho vào túi ni lông hoặc bịch zip lại cẩn thận và mình dùng từ 3 đến 4 ngày sau, bánh vẫn còn mềm nha. Khi ăn muốn bánh nóng giòn như mới thì các bạn hâm trong nồi chiên không dầu với chế độ reheat, nhiệt độ 320 độ F khoảng 2 đến 3 phút là nóng hổi như bánh mới luôn nha. Với công thức và cách nướng đơn giản với nồi chiên không dầu, rất tiện dụng, không mất quá nhiều công sức và thời gian ủ men mà vẫn có được những ổ bánh mì ngon lành cho gia đình. Chúc các bạn thành công ngay từ lần đầu tiên làm bánh. Nếu thích cách chia sẻ, cho mình một like và chia sẻ cho bạn bè cùng làm các bạn nhé. Nhớ bấm vào cái chuông để đón xem nhiều video mới của mình nha. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem nhiều công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video kỳ tới nha.